Thương Vũ Kiếp, tập 2, Đỏ Liên Hoa cuối cùng. Chỉ thấy bên trong Liên Hoa Trì uy nghiêm 9.999 đóa hoa đang ngự trị, trong khi 9.998 đóa thánh liên hoa đã bừng nở rực rỡ, hóa thành bấy nhiêu vị đại thần nghiêm trang tọa bên trong, thì vẫn còn một đóa liên hoa cuối cùng chưa khai nở. Đóa pháp liên ấy y nhiên khép mình chờ đợi. Hào quang của nó biến đổi liên tục một cách kỳ bí, khi thì là sắc trắng thánh khiết, lúc lại là ánh đèn sâu thẳm, có khi là sắc vàng kim đầy từ bi, lại có lúc biến đổi thành sắc đỏ huyết dụ đầy quỷ dị. Tất cả tĩnh lặng, trầm mặc trong ánh nhìn của Pháp Vương và chúng thần. Pháp Luân Thánh Vương trong thân ảnh uy nghiêm, tĩnh tại như tòa núi với hào quang vàng kim rực rỡ lan tỏa, nhẹ cười. Ngài đã hiểu nguyên do. Ánh mắt từ bi của Ngài nhìn các chúng sinh trong Pháp giới, cất giọng trang nghiêm. Hôm nay, ta cùng 9.998 đóa thánh liên từ Pháp giới đi xuống, hạ nhập vào tầng thiên thể phía dưới, sau đó lại hạ xuống tầng thấp hơn, cho đến tận tầng có người nơi tam giới. Việc cứu độ những thiên thể dưới hạ giới như thế nào, ta cùng tất cả chúng thần Pháp giới thương thảo. Lời Thánh Vương vừa dứt, Ngài liền phóng ra vàng ánh hào quang. Từ trong thức hải trí huệ của Ngài bay ra một chính pháp chi luân thần thánh rực rỡ vàng trượng, biển hóa to lớn, phủ trùm toàn bộ bầu trời Pháp giới. Bánh xe chính pháp chậm chậm chuyển động, hội tụ pháp quang vàng trượng từ thức hải của hằng hà sa số các thế giới chúng thần. Các sắc hào quang của chính pháp chi luân giao thoa hòa quyện, thiên biến vạn hóa. Bằng ánh sáng vô lượng vô tận phô thiên cái địa này, chúng thần nơi Pháp giới bắt đầu trao đổi và cầu thông tư tưởng vĩ đại với nhau. Khi ánh sáng của chính pháp chi luân quét qua hết thảy các thế giới, làm chấn động từng tầng từng lượt, một cảnh tượng hùng vĩ hiện ra. Có 1/5 các vị đại thần ở nơi Pháp giới đột nhiên hiện xuất ra ánh sáng hồng huyết, rực rỡ chói sáng giữa chúng thần thánh khiết. Họ chính là những vị Phật, đạo thần có năng lực và trí huệ bậc nhất, được ý chí vĩ đại của chúng thần tuyển chọn để trực tiếp cùng Thánh Vương tham dự vào sự kiện Pháp chính càn khôn. Dù tin nguyện hay không, họ đã được định sẵn mang trọng trách lớn lao trợ giúp Thánh Vương. Đắm mình trong hào quang từ bi sâu thẳm từ đại dương của Thánh Vương, tâm tình kiên cường của 1/5 các đại thần trở nên mềm mại và an định. Tất cả họ chỉnh tề rời khỏi đại bảo Liên Hoa Tọa, quỳ gối hợp thập trước Liên Hoa Tọa sáng chói của Thánh Vương, đồng thanh vang vọng. Nguyện xin Thánh Vương bớt ưu phiền, Thánh Vương hạ xuống nhân gian, con xin dùng hết thảy thần thông và pháp lực của mình, cùng thúc đẩy chính pháp chi luân, vận chuyển thiên tượng, trợ giúp Thánh Vương hoàn thành hồng thể chính pháp. Nguyện xin Thánh Vương bớt ưu phiền. Lời khẩn cầu vang lên bi tráng, được lặp lại đến 3 lần. Nhưng Thánh Vương chỉ im lặng, trầm mặc không nói. Chính vào khoảnh khắc uy nghiêm ấy, đóa liên hoa cuối cùng trong Liên Hoa Trì đột nhiên bừng bừng khai nở rực rỡ. Nụ hoa chỉ mới nửa khép nửa mở, mà ánh sáng hồng huyết đã bừng sáng cả đất trời, lần lượt chiếu tỏ ra 4 đạo ánh sáng: hồng huyết, trắng thánh khiết, đen huyền ảo và hoàng kim rực rỡ. Từ trong khối ánh sáng của các vị đại thần hồng huyết, một tiểu đồng từ từ bước ra. Đó là Huyền Thanh. Chàng mang thanh ảnh thanh thoát, khoác trên mình y bào trắng bạch thánh khiết, nhưng đã được nhuộm trong ánh sáng hồng huyết đỏ máu. Phía trước ngực chàng, một vòng thái cực chậm chậm xoay chuyển. Hào quang âm dương liên tục biến đổi huyền ảo, từ đỏ sang đen rồi xanh lam. 2 thanh pháp kiếm, một trắng một đen, oai nghiêm cắm ở 2 bên vai. Huyền Thanh bước đến dưới Liên Hoa Tọa, quỳ gối hợp thập và phát ra một thệ nguyện chấn động càn khôn. Chàng thề nguyện theo Thánh Vương hạ xuống nhân gian, truyền rộng đại pháp và thốt lên những lời kiên quyết. Con nguyện dùng đến tất cả điện pháp, hóa thành hình tượng ma vương, ma luyện chúng thần, nhằm tăng uy đức cho chúng thần. Chàng đánh cược cả sinh mệnh, thề rằng nếu phản bội lại lời thề, nguyện để hình thần toàn diệt, vĩnh viễn không thể quay về nơi pháp giới thần thánh. Phát xong lời thề cay đắng và bi tráng ấy, toàn thân Huyền Thanh phát ra ánh sáng chói lóa rực rỡ như nhật nguyệt. Ánh sáng hồng huyết bao quanh chàng như ngọn lửa phấp phới rực cháy. Huyền Thanh lặp lại lời thề nguyện 3 lần. Thánh Vương lặng lẽ thở dài. Ngài vẫn trầm mặc không nói, trang nghiêm và bất động như tòa núi Tu Di, hào quang vàng kim bủa khắp đất trời bao la. Giữa bầu không khí lắng động và tĩnh mịch, từ trong Liên Hoa Trì, một đóa đài bạch liên hoa từ từ bay lên. Vị tôn thần ngự bên trong là Nhật Nguyệt Quang Như Lai, với thân ảnh trắng muốt như ngọc, khoác thánh bào trắng khiết thuần túy, cà sa để trần vai phải. Ánh sáng hình địa trắng xoay tròn quanh mình. Ngài bay đến bên Huyền Thanh, quỳ gối hợp thập và nhẹ nhàng mỉm cười.
Nhật Nguyệt Quang Như Lai hướng đến Thánh Vương, cất giọng kiên định bảo hộ. Duy chỉ một nguyện xin Thánh Vương giảm bớt âu lo, lời thề ước này của Huyền Thanh thật hung hiểm. Nhật Nguyệt Quang nhất định vào lúc ma làm loạn trong tương lai, dù cho phải dùng đến 100.000 cách, vẫn sẽ cứu độ ngài ấy. Nhất định sẽ không từ bỏ các vị thần bị mê lạc như Huyền Thanh, nguyện xin Thánh Vương giảm bớt ưu phiền. Ngay lập tức, 9.999 vị thần còn lại tọa trong Liên Hoa Trì cũng nhất tề đồng thanh vang vọng. Nguyện xin Thánh Vương giảm bớt ưu phiền, chúng con vào thời mạt Pháp chắc chắn sẽ không từ bỏ những đồng tu bị mê lạc mà nhập ma đạo, nhất định sẽ cứu họ. Dựa vào tình bạn của tất cả 9.999 đóa Pháp Liên trong Liên Hoa Trì này, chắc chắn sẽ cùng nhau tinh tấn, cùng nhau trở về Pháp giới. Trước hồng ân và tình bạn vĩ đại ấy, toàn thân Huyền Thanh rung lên, lệ tràn khóe mắt. Nỗi bi tráng được xoa dịu bởi sự gắn kết vô song của tất thảy Pháp Liên. Lúc này, Thánh Vương lộ nét vui mừng. Hào quang vàng kim rực rỡ của Ngài lan tỏa như những gợn sóng từ bi, thắp sáng tận nơi thân sâu nhất của từng sinh mệnh trong Pháp giới bao la. Dưới ánh hào quang vàng kim rực rỡ đó, Pháp điển nơi đứng đầu Thánh Vương phát ra vầng sáng cầu vòng 7 sắc. Từ đó, một Pháp luân xoay chuyển bay ra, hóa thành một thể ước thiêng liêng, trực tiếp tiến nhập vào nơi sâu thẳm nhất trong tâm thức của Huyền Thanh, ấn chứng cho lời thề định mệnh. Ánh mắt Thánh Vương từ bi nhìn khắp chúng sinh, cất giọng trịnh trọng, uy nghiêm. Quá trình chuyển sinh hạ xuống nhân gian thật hung hiểm, khó mà dự đoán. Các con cùng các vị thần nơi Pháp giới này, hãy thiền đại 9.999 đóa Thánh Liên Hoa. Cần vì việc họ có thể đắc Pháp tu luyện mà tăng mối duyên thuận lành, chứ đừng tăng thêm duyên nghịch. Những đóa Thánh Liên này cũng chính là tương lai và hy vọng căn bản cho toàn Pháp giới. Ngài căn dặn những vị thần không tham gia chính Pháp, hãy tĩnh lặng mà quan sát, tuyệt đối không được khinh suất trước những biến số không lường. Riêng với Huyền Thanh, Thánh Vương truyền chỉ. Vì nhân duyên chưa kết, Huyền Thanh hãy tạm lưu lại nơi Pháp giới này, chờ đến lúc đóa Thánh Liên Hoa cuối cùng hoàn toàn khai nở, thì mới chuyển thế hạ xuống nơi nhân gian mịt mờ. Lời dặn dò vừa dứt, một cơn mưa hoa giăng rợp đất trời, sấm sét rền vang chấn động và nhạc tiên chậm chậm du dương cất lên. Trong vô tận vô lượng ánh quang minh uy nghiêm, Thánh Vương cùng với vô vàn đóa Thánh Liên Hoa đã chuyển sinh, từ từ biến mất khỏi tầm nhìn, để lại đằng sau là ánh mắt đẫm lệ của chúng thần nơi Pháp giới. Chốn thiên thượng giờ đây chỉ còn lại đóa Pháp Liên cuối cùng mang bóng dáng Huyền Thanh. Nụ hoa ấy vẫn nửa khép nửa nở, thoát ẩn thoát hiện tĩnh lặng bên trong Liên Hoa Trì, tắm mình dưới ánh hào quang vĩ đại của chính Pháp Chi Luân vẫn đang xoay chuyển trên bầu trời Pháp giới. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp.